xe, không nhà và không gái. Từ khi còn nhỏ là một tên học võ ngu ngốc và luôn tin vào chân lý có làm thì mới có ăn, có sức mạnh thì mới tạo nên kỳ tích, cho nên tôi khổ luyện các loại võ học. Vốn dĩ chỉ muốn khiêu chiến với một vài người để xem thực lực của bản thân thế nào, không ngờ lại thu nhận được một đám tiểu đệ. Từ đó tôi đều đem theo các tiểu đệ của mình bắt đầu hành hiệp trượng nghĩa ở thành phố C nơi mà tôi sống, thỉnh thoảng tôi cũng sẽ kinh doanh nhỏ. Rất nhanh tôi từ một thanh niên ba không đã trở thành một nhà xí nghiệp lớn có tiền, có gái và hơn hết là có địa vị, tất cả đều đang phát triển. Đương nhiên cũng có không ít kẻ ngu ngốc mơ mộng muốn giết tôi, nhưng cuối cùng bọn họ cũng đã lên đường bình an cả. Nhưng mà tục ngữ nói rất hay, nếu như thường xuyên đi dưới nước, giày cũng sẽ bị ướt thôi, không thể ngờ được cuối cùng tôi cũng bị chết trong tay người của mình. Trong lúc đang bàn bạc chuyện làm ăn, tôi bị chính người yêu của mình hãm hại. Cô ta cho một cái máy bay đâm thẳng vào tòa nhà nơi tôi đang ở, nhưng lúc đó phong cách của tôi chính là đánh chính diện, một mình tay không lao lên chặn chiếc máy bay, kết quả về với ông bà tổ tiên luôn. Nhưng trời độ tôi là nhân vật chính nên sau khi tôi chết đã được chuyển sinh sang một thế giới khác, và cũng chính ở đây tôi gặp được hệ thống nữ thần, quan trọng hơn nữa là còn có các em gái xinh đẹp, không chỉ là mỹ nữ nhiều mà phúc lợi hết lớp này đến lớp khác. Khi tôi tưởng rằng mình có thể hưởng phúc thì tôi mới phát hiện không thể ngờ được bây giờ tôi đang ở trong mặt thế mà zombie ngang ngược khắp nơi. Rất may sinh tồn ở một thế giới đáng sợ như thế, tôi lại được hệ thống nữ thần ban cho một kỹ năng, đây là cơ hội chọn kỹ năng hiếm có, nhất định phải chọn cái đáng tin cậy và thực dụng, cho nên người thông minh như tôi sẽ chọn kỹ năng đồng thuật. Nó có thể tăng cấp nhưng trước mắt lại chả có tác dụng nào, chỉ có công năng cơ bản nhìn thấu. Sau khi có được hệ thống tôi quay ra thì quả thật là màu hồng, lại còn là loại có gen nữa, nhưng quả nhiên là thiên hạ này không có buổi ăn trưa miễn phí nào mà. Để cho tôi có thể sống sót mới ban tặng cho tôi kỹ năng, thật ra là để tôi giết chết zombie giải cứu mặt thế mà thôi. Mặc dù tôi không tình nguyện nhưng không ngờ ở thế giới này giết chết zombie lại có thể nổ ra tiền vàng, nếu đã như vậy thì tôi nhất định phải tiêu diệt zombie để lấy tiền vàng. Xem tới đây có phải rất nhiều bạn đều thắc mắc vàng này ở mặt thế có tác dụng gì? Đối với người bình thường ở mặt thế, tiền quả thật vô dụng nhưng đối với tôi nó rất có nhiều lợi ích, có thể dùng để thăng cấp kỹ năng, trong số đó có một kỹ năng mà tôi thích nhất, đó chính là cánh cửa đưa tôi trở về được với thế giới ban đầu. Nhưng mà khổ nỗi mỗi lần dùng đến cánh cửa truyền tống thì tôi lại phải tiêu tốn hết 100 triệu và chỉ được phép quay trở lại thế giới trong 24 giờ đồng hồ, cho nên vàng đối với tôi rất có tác dụng. Sau đó tôi đành phải sử dụng kỹ năng trước đây của mình để tìm cách kiếm tiến trở thành nhà tài phiệt ở thế giới này. Cùng mình quay trở lại với câu chuyện. Nam chính của chúng ta tên là Hách Lam Nhân, do trước đó bị hãm hại bởi người yêu của mình nên sau khi đối đầu với chiếc máy bay, anh được hệ thống ban cho một cơ hội sống sót, đó là xuyên không về thời mặt thế. Nhận thấy cái hệ thống này rất giống trong những câu chuyện xuyên không làm Lam Nhân có chút phân vân. Nếu nó đã cho anh cơ hội để báo thì anh quyết định chấp nhận. Ngay lập tức hệ thống xuất hiện một cô em rất là xinh đẹp. Cô ta giới thiệu mình là nữ thần hệ thống, từ bây giờ Lam Nhân chính là ký chủ của cô ta. Nhưng trước khi đưa anh đến mặt thế, cô ta giới thiệu sơ qua với anh một chút về tình hình của mặt thế. Ở năm 2030 có một loại đồ uống kỳ lạ xuất hiện thịnh hành trên toàn cầu, nhưng mà mọi người đều không biết thành phần của loại đồ uống này đem tới hậu quả vô cùng nghiêm trọng. Đó chính là bị biến thành zombie, mà món ăn chính của zombie chính là máu, và bọn chúng bắt đầu tấn công con người. Những người bị zombie này bắt được hoặc bị cắn sẽ bị truyền nhiễm trở thành zombie, rất nhanh trật tự xã hội bị mất kiểm soát. Thế giới biến thành mặt thế cho nên nhiệm vụ của anh bây giờ là xuyên không đến mặt thế, giải cứu con người ở đó để bọn họ xây dựng lại quê hương. Nhưng ở mặt thế anh sẽ không có cơ hội sống lại, cho nên phải dựa vào sức mạnh của bản thân để cố gắng tiếp tục sinh tồn. Vì muốn tăng thêm cơ hội cho sự sinh tồn của Chúa cứu thế, hệ thống sẽ cung cấp cho anh một vài kỹ năng có thể lựa chọn, nhưng chỉ được chọn một trong số kỹ năng đó thôi, sau khi lựa chọn thì không thể thay đổi nữa, cho nên trước khi lựa chọn hãy suy nghĩ cho thật kỹ. Nữ thần đưa ra một loạt kỹ năng, chỉ cần mở ra là có thể tra được giới thiệu kỹ năng rồi. Lam Nhân suy nghĩ những kiến thức bị thất truyền của võ lâm này phần lớn mình đã luyện thành rồi, nếu chọn những thứ này sẽ lãng phí cơ hội của lần này. Đột nhiên anh trông thấy kỹ năng đồng thuật thấy có vẻ có tác dụng nhất nên rất nhanh Lam Nhất đã nhấn chọn ngay. Hệ thống bắt đầu nhập vào anh một con mắt đồng có thể nhìn xuyên thấu, với cái thứ này thì anh sau này tha hồ đi nhìn trộm phụ nữ mà không sợ bị ai phát hiện. Con mắt đồng thuật này không chỉ có kỹ năng nhìn xuyên thấu mà nó còn bao gồm hệ thống công năng gọi là khôi đồng, nó có thể mở ra đồng chi môn đưa anh quay về thế giới ban đầu. Ô, đồng chi môn, hóa ra cái quần què này có thể để mình quay về thế giới ban đầu sao? Cái đám ngu xuẩn đã giết chết mình, đợi ông mày trùng sinh ông mày sẽ giết hết cả đám. Hệ thống lại cho biết ngoại trừ kỹ năng, hệ thống còn tặng anh một món quà lớn, bên trong có đồ hộp, trái cây và một con dao găm đủ để anh sống trong 20 ngày. Bây giờ đã đến lúc đưa anh đi vào mặt thế, nữ hệ thống còn nhắc nhở nếu đánh chết zombie thì sẽ có bất ngờ cho anh. Sau khi hệ thống kết thúc, Lam Nhân nhận ra mình đang ở một căn phòng, đây là nơi nào? Quay qua thì anh nhìn thấy một em gái mút dục đang ở trong nhà tắm, nhanh như vậy mà đã có phúc lợi rồi sao? Nhưng mà anh chợt tỉnh người, nơi này chỉ là mặt thế, khắp nơi toàn là zombie, không nên lơ là, để anh đây dùng đồng thuật kiểm tra xem phía sau kia rốt cuộc là thứ gì. Sau khi nhìn xuyên thì máu mũi tuôn ra như nước, đây là con người, không, nói không chừng zombie ở đây đều nhìn như vậy thì sao, phải cẩn thận một chút. Đột nhiên Lam Nhân bị cô ẻm phát hiện ra mình, ngay lập tức ẻm cầm đao lao ra xiên cho anh vì cái tội dám nhìn lén cô lúc đang tắm, nhưng với kỹ năng vốn có của mình thì không khó để cho anh có thể khống chế cô ẻm này. Cô ẻm liên tục chửi Lam Nhân là đồ háo sắc, xem thử ta có móc mắt của ngươi ra hay không. Tôi cũng không cố ý mà, chỉ là khăn tắm của cô đó hình như có chút sexy. Cái gì? Tên háo sắc, ta sẽ giết ngươi. Cô nàng tức giận liền giơ chân lên định đá Lam Nhân, nhưng bỗng nhiên hành động này của cô lại biến thành tư thế lạ. Tiểu mỹ nhân, cô đây là muốn giết tôi hay là muốn ôm tôi thế? Cô nàng không thể ngờ được từ khi mặt thế bộc phát, cô toàn dựa vào thân thủ của bản thân mới có thể sống sót trong đám zombie đó, nhưng hiện tại lại không đỡ được ba chiêu của tên này, có vẻ hắn rất mạnh. Cô nàng biết mình không thể đánh bại anh, vậy thì cô sẽ cùng anh đồng quy vô tận, cô sẽ dùng máu của mình để dụ zombie qua đây. Anh có thể đánh thắng được tôi nhưng sao có thể đánh được nhiều zombie đó? Ô, chú ý hay đấy, nhưng mà tay chân của cô đã bị ta trói chặt rồi.
làm thế nào mà dùng máu dụ qua đây được chứ, chẳng giấu gì anh, hôm nay tôi đang tới thắng nên cần bao nhiêu thì có bấy nhiêu. Lam Nhân nghe xong thì ói ỉa con miệng nó luôn, nhưng mà mấy ngày nay cô nàng đã không ăn gì nên đã kiệt con miệng nó sức rồi. Nếu như không phải bị đói mấy ngày nay thì tôi sẽ không thua anh đâu. Nhìn cô nàng đói mà Lam Nhân cũng thấy thương, liền nhớ ra trong túi có đồ ăn, anh đem ra một hộp cho cô nàng ăn tạm. Đói chưa, ăn đi. Thấy hắn có vẻ dễ thương, lẽ nào là hắn ông trùm đồ hộp là vật hiếm có ở mặt thế. Ta không tin là anh có ý tốt vậy đâu, nói mau, anh có âm mưu gì, ta đối phó với cô cần dùng tới đồ hộp sao? Nhưng vì giờ cô cũng đói quá rồi nên cầm lấy hộp đồ ăn mà ăn lấy ăn để. Thấy anh ta cũng có vẻ như là người tốt, hình như hắn không có suy nghĩ muốn hại mình thật. Ăn hết một hộp, ẻm lại hỏi đồ hộp đó anh còn không? Vẫn còn, nhưng cô phải trả lời câu hỏi của tôi mới được, đừng tưởng cho tôi ăn đồ hộp thì anh có thể lợi dụng tôi nhé. Sau đó cả hai cùng ngồi lại nói chuyện. Thông qua cuộc nói chuyện vừa nãy với Diệp Tiểu Lệ mà Lam Nhân đã biết vị trí mà thành phố mình đang ở có tên là Thuyên Châu, nằm ở phía Nam Hoa Quốc. Sau 3 năm zombie bộc phát thì đa số người còn sống đều tập trung ở khu vực an toàn ở Trung Bộ, nhưng không ít kẻ sống sót bởi vì lối ra duy nhất của thành Bắc tụ tập lại lượng lớn zombie mà bị ép ở lại đây. Tiểu Lệ còn cho mình một tấm bản đồ của Thuyên Châu, hành động tiếp theo chắc sẽ tiện hơn nhiều. Sau khi có được tấm bản đồ, Lam Nhân nhanh chóng rời đi. Cô nàng thấy cái tên nam nhân này đột nhiên lại xuất hiện trong nhà tắm của mình, còn đem theo một lượng lớn đồ ăn quý hiếm, nghĩ sao cũng thấy đáng nghi, cho nên cô quyết định đi theo anh ta để tiện theo dõi tình hình, nói không chừng có thể có được một vài thu hoạch nữa. Lam Nhân lúc này cũng đã nhận ra là cô nàng ăn hàng đó đang theo dõi mình, nhưng chắc cô ta cũng không phải có ý đồ xấu gì, cứ cho đi theo vậy. Nhưng mà hệ thống nữ thần nói đánh chết zombie sẽ có bất ngờ, không biết là bất ngờ gì, nhưng cứ phải tìm thấy zombie trước đã. Bỗng nhiên nghe thấy tiếng động của Lam Nhân mà có một con ma từ trong nhà lao ra, cuối cùng mày cũng tới rồi. Con zombie này chắc là bị âm thanh mở đồ hộp dụ tới, xem ra những gia hỏa này rất mẫn cảm với âm thanh thì phải. Con zombie lao tới với tốc độ nhanh khó tưởng, nếu như bị móng vuốt quẹt phải một chút sẽ biến thành zombie sao? Lam Nhân chỉ dùng một con dao găm đã chém đứt được cánh tay của nó. Đang vui mừng vì chém được nó dễ dàng thì Lam Nhân tái mặt khi thấy cánh tay bị chém đó nó lại mọc ra một cánh tay khác, thứ này là tái sinh hả trời. Sau vài lần cố gắng chém đi cánh tay nó thì tay con zombie vẫn mọc lại như lúc ban đầu, xem ra bọn zombie này có thể tái sinh, nếu cứ cắt mãi như vậy cũng không phải là cách. Anh quyết định không dùng dao găm nữa mà lao lên trực tiếp đánh tay đôi với nó luôn. Lam Nhân bay lên đánh vào đầu con zombie khiến nó bay luôn cái đầu. Anh nhận ra phải trực tiếp cho nổ đầu mới có thể tiêu diệt được bọn chúng. Ngay lập tức xác của con zombie nổ ra rất nhiều tiền vàng, đây lẽ nào là bất ngờ do nữ thần hệ thống đã nói sao? Bỗng nhiên anh lại được đưa vào hệ thống, nữ hệ thống chúc mừng anh đã thành công tiêu diệt con zombie đầu tiên. Mỗi lần tiêu diệt zombie có thể giành được 100 vạn, tiếp theo khi có vàng thì có thể dùng để nâng cấp kỹ năng, nhưng mà để thăng cấp võ hồn đồng cần tới 1000 vạn tiền vàng. Tiền của anh vẫn không đủ, cần phải cố gắng đánh nhau để kiếm tiền thêm. Ngoài ra anh có thể kích hoạt công năng đồng chi môn. Nó có thể giúp anh quay trở về thế giới ban đầu, nhưng mỗi lần truyền tông lại tiêu tốn 100 triệu và chỉ có thể dừng lại 24 tiếng đồng hồ ở thế giới ban đầu. Nhưng mà bao giờ anh mới tích góp đủ mà quay trở về thế giới ban đầu đây? Nữ hệ thống nhắc nhở không gian hư cấu có thể gửi và phân phối ra vật phẩm, ngoại trừ vật sống còn sinh mệnh. Vàng mà zombie nổ ra chỉ có anh mới có thể nhìn thấy được, vàng nổ ra cũng không cần động tay vào lấy mà nó sẽ tự động lắp đầy hệ thống chuyển thành của cải cho anh. Sau khi đi vào không gian hư cấu, thời gian ở thế giới bên ngoài sẽ ở trạng thái đứng im, cho nên sau khi đi vào không gian, anh không cần phải lo lắng bị phát hiện hay bị thương. Nữ hệ thống còn nói anh phải thiếu hơn 9.900 vạn nữa mới có thể mở được đồng chi môn, nghĩ đã thấy đau đầu, lại phải ra ngoài để tìm zombie tích lũy thêm tiền vàng. Cô nàng kia vẫn đi theo sau anh, cô không ngờ một người bình thường lại chỉ cần dùng một nắm đấm đã có thể giải quyết được zombie. Sức mạnh quá đáng sợ, anh ta không thân thuộc nơi này, xem ra là một người từ xa đến, nhưng một người lợi hại như vậy sao lại đến một nơi muốn người không có người, muốn tài nguyên không có tài nguyên, trên người lại có nhiều đồ ăn quý giá như vậy chứ? Cô nhất định phải làm rõ chuyện này. Lúc này Lam Nhân cũng đã ra ngoài giết thêm được vài con zombie, thấy số lượng zombie xuất hiện cũng không nhiều, đi lâu như vậy mà mới gặp được có vài con. Cứ như vậy không biết bao giờ mới đạt được số tiền 100 triệu đây. Đúng lúc này thì anh phát hiện ra có mùi gì đó rất thơm, mùi này khiến người ta muốn chóng mặt đó. Chính là mùi nước hoa gu xì từ ấm khăn ghi dòng chữ cứu mạng. Tôi trốn ở trong một tòa nhà ở gần khu vui chơi, gần đó có rất nhiều zombie. Xin hãy cứu tôi, vô cùng cảm ơn. Ký tên Sở Sở. Thấy việc này cũng có ích, tiện thể đi tiêu diệt zombie luôn. Rất nhanh Lam Nhân đã có mặt ở khu vui chơi, nơi này có một cô em đang trốn trong nhà, vừa nhìn thấy Lam Nhân cô nàng lập tức gọi anh đến cứu mạng. Nhanh cứu tôi với a, cũng vì tiếng động này của cô mà đã dẫn theo 2 con zombie tới đây. Trong lúc cô nàng hoảng hốt cũng may là có anh ra tay kịp. Đám zombie thấy anh thì bọn chúng đều lao vào tấn công, nhưng không may cho đám zombie này đều bị Lâm Nhân tiêu diệt hết cả đám. Số tiền vàng cũng không ngừng mà tăng cao, cô gái ở bên trong quan sát thấy anh đúng ngầu như trái bầu, chỉ có một mình mà có thể xử lý đám zombie kia. Thế là với 2 quả dưa trắng trẻo hồng hào của mình, em liền có ý định quyến rũ Lam Nhân. Anh trai anh ngầu quá đi, sở thích của anh là như thế nào vậy? Nhưng sau một lúc mà thấy anh chả có phản ứng gì, lại còn thò tay vào trong quần móc móc cái kia của mấy con zombie làm gì, sao lại có sở thích biến thái như vậy? Hơn nữa anh còn ra cái tư thế xe bò làm cô nàng tưởng anh đây là biến thái thích chơi BD với mấy con zombie, ôi như vậy cũng quá tàn nhẫn đi à. Nhưng thực ra là Lam Nhân đang cố lấy tiền từ trong người của mấy con zombie, cuối cùng cũng ra ngoài rồi, cảm giác này tốt thật. Thấy vậy cô em sợ té đái, bây giờ mà chạy còn kịp không nhỉ? Đang định bỏ trốn thì cô em nghĩ lại cũng đã lâu chưa được ngủ với đàn ông, cái đó chắc cũng mốc meo miệng rồi, thôi thì đánh liều một phen vậy. Không dễ gì mới gặp được một người đàn ông, không quan tâm hắn thẳng hay cong, cứ quyến rũ hắn một lần xem sao. Em nói này, cảm ơn anh trai đã cứu em, nếu như không có anh thì em đã chết ở đây rồi. Em tên Sở Sở vì ra ngoài tìm đồ ăn không ngờ lại làm kinh động đến zombie gần đây, chân lại bị thương thế là bị nhốt ở đây.
Anh trai võ công cao cường có thể đưa em về có được không? Đến lúc đó nhất định sẽ cảm kích anh trai vô cùng, nguyện làm trâu làm ngựa cho anh cưỡi cả ngày lẫn đêm. Cảm kích là chỉ mấy người ở đây có vàng đúng không? Anh trai nói đùa rồi. Mà thế ai mà không cần thứ đó, bọn chúng thì không thể ăn cũng không thể dùng, em thì không giống rồi, đảm bảo anh dùng một lần sẽ nghiện luôn. Thấy cô em dáng dấp cũng ok con dê nhưng ban ngày lại đi ghẹo trai thế này khiến Lam Nhân nghĩ cô chỉ mê trai đẹp như anh mà thôi nên anh thất vọng mà quay người rời đi, hẹn cô hôm khác. Thấy chiêu này không thành cô liền đổi giọng này, anh đứng lại đó, đừng có mà rượu mừng không uống lại đi uống rượu phạt. Hôm nay anh nhất định phải đưa tôi về. Lam Nhân quay qua, nếu bây giờ tôi nói không thì sao, vậy thì tôi đành phải dùng cách của mình để giữ anh lại. Cô liền kêu gọi các chị em của mình ra quây lấy anh. Cô ẻm áo đỏ này liền sấn tới chỗ Lam Nhân, ây ra sở sở, anh chàng đẹp trai như vậy cô tìm từ đâu ra thế, đúng là cực phẩm đó nha. Mấy em khác cũng lao tới bên anh một cách vồ vập, ôi mấy người đúng là thành thật đó nha, ây ra soái ca à, anh biết nói chuyện thật đó. Chị Hồng Nhân đây là ân nhân cứu mạng của em, không cho phép mọi người ăn hiếp anh ấy. Không, đừng dừng lại mà, anh thích các cô em ăn hiếp anh đấy. Cái tên này vừa nãy cứ như một thằng gay, sao bây giờ lại có hứng thú với con gái vậy chứ? Xem ra cổ nhân nói nào có sai, trong thiên hạ này chẳng có thằng đàn ông nào mà con gái không dụ dỗ được, nếu một cô không được thì nhiều cô. Các chị này rất thích cậu đó, cậu có đồng ý đi về với mấy chị không? Chỉ cần đi theo chị thì bọn chị đều là của cậu. Đúng vậy đó anh trai, chúng em còn rất nhiều món ngon muốn chiêu đãi anh nữa. Đi về cùng sở sở nhé. Không vấn đề không vấn đề, đều nghe theo mọi người. Nhiều gái đẹp như vậy mấy người bảo tôi làm gì thì tôi làm nấy, dễ như vậy mà đã bị lừa rồi, đúng là chán thật. Thực ra mấy em quyến rũ anh là có lý do cả, bọn họ đã găm trong người rất nhiều vũ khí, chỉ đợi lúc anh sơ hở là sẽ ra tay tấn công, nhưng với kinh nghiệm bao lâu nay của Lam Nhân thì vừa nhìn đã phát hiện ra, nhân lúc các em không để ý anh đã thu toàn bộ vũ khí trong người mấy em rồi, các em không cần tìm nữa, đồ đang ở chỗ tôi rồi, sao có thể chứ? Lẽ nào vừa nãy anh giả vờ sao? Trò này của mấy em anh đã nhìn thấu từ lâu rồi, 10 phút trước khi anh vừa đến đây thì đã phát hiện có gì đó sai sai rồi. Mặc dù bị zombie bao vây nhưng cô em lại không có chút sợ hãi nào, cho nên anh đã trực tiếp mở đồng thuật để tra xem, không ngờ trên người của nữ nhân cầu cứu này lại đem theo kim gây tê, mà nó thì lại không hề có tác dụng đối với zombie, vậy thì mục tiêu nhất định là anh rồi, nhưng một cô gái ở mặt thế ra ngoài nhử mồi thì quá nguy hiểm rồi, cho nên anh đoán nhất định còn có đồng bọn. Anh nhìn thấy mấy cô gái đã mai phục ở gần đó, trên người của bọn họ trang bị đầy đủ, không hề có bộ dạng yếu đuối của con gái. Xem ra đây là một cái bẫy nhắm tới anh, mặc dù không biết bắt một thằng đàn ông như anh để làm cái gì, nhưng trên con đường này từ trước đến giờ chỉ có anh mới cho người khác lừa mà thôi. Muốn lừa anh thì phải tiếp nhận sự trừng phạt của anh, cho nên anh dùng thủ đoạn đã luyện khi kinh doanh ở thế giới ban đầu, đem hết vũ khí của bọn họ tiện thể cầm đi luôn, để xem thử bọn họ không có vũ khí thì còn có thể giở trò gì nữa, còn có thủ đoạn gì thì cứ giở ra hết đi, nếu không thì lát nữa sẽ không còn cơ hội nữa đâu. Đậu Phộng kế hoạch đã bị nhìn thấu rồi, vũ khí cũng mất rồi, chỉ đành liều thôi. Nhưng mà cho dù ngươi đã nhìn ra thì đã sao, cho đến bây giờ vẫn chưa có thằng đàn ông nào thoát khỏi tay của lão nương. Các chị em xông lên, vậy thì anh cũng không khách khí nữa đâu, ngươi cứ ngoan ngoãn đi theo bọn ta. Cô gái vừa xông lên thì bị anh gạt ngã xuống đất, vũ khí kim tiêm được anh trả lại vào đúng chỗ cô cất giấu. Cô gái có vũ khí dây roi cũng bị anh dùng để quấn toàn bộ người cô lại. Hai ẻm còn lại cũng cùng nhau xông lên, rất nhanh hai ẻm đã bị anh khóa tay lại bằng còng số 8 và uy hiếp bằng con dao găm không được nhúc nhích. Rất nhanh mấy ẻm đã bị Lam Nhân đánh ngất xỉu, cảnh tượng này đã bị em gái đi theo anh nhìn thấy hết. Không ngờ anh ta lại không mắc bẫy, vậy trước đây xuất hiện trong phòng tắm của mình thật sự là hiểu lầm ư? Lam Nhân sau khi trói mấy ẻm lại liền có suy nghĩ tiếc cho một thân hình đẹp, nhưng mà rất kỳ lạ, tại sao sau khi đến mặt thế gặp được người sống toàn là nữ nhân không vậy? Anh bắt đầu tra khảo. Mấy em ngoan ngoãn trả lời mấy câu hỏi của anh, nếu không sẽ đem ném mấy em cho zombie ăn đó. Xem các em ăn mặc như vậy không biết là sở sở và người khác khác đều dùng cách này để bắt đàn ông sao? Cộng thêm việc mấy em nói không có lấy một thằng đàn ông nào có thể chạy thoát khỏi tay mấy em, đàn ông thế giới này bị sao ư? Không những nửa ngày trời còn không thấy đâu, còn trở thành vật săn của mấy em nữa. Lẽ nào anh không biết đàn ông đã trở thành sự tồn tại của động vật quý hiếm rồi sao? Sau khi virus bộc phát, dưới điều kiện như nhau, đại đa số triệu chứng đều xuất hiện ở đàn ông. Theo như điều tra, tỷ suất bị truyền nhiễm virus con trai nhiều hơn con gái rất nhiều. Không qua bao lâu trong nhóm người bị virus truyền nhiễm trên toàn quốc có đến 2/3 đều là con trai, cho nên tất cả con trai càng lúc càng ít đi, vì tỷ suất của con trai bị truyền nhiễm virus rất cao. Cuối cùng con trai gần như bị diệt sạch hết rồi, cho nên bộ lạc tồn tại dường như thế lực đều là do con gái thống trị, mà con trai là nguồn tài nguyên bị thiếu hụt. Sau đó tất cả con trai đều biến thành công cụ sinh sản và mua vui, dần dần bị bóc lột rất nghiêm trọng. Xem ra tình hình ở đây còn hỗn loạn hơn mình nghĩ rồi. Dưới sự uy hiếp của zombie, kẻ mạnh hiếp yếu đến ngay cả con gái cũng trở nên hung dữ và tàn nhẫn như vậy, chỉ dựa vào việc mình có thể đánh nhau, dựa vào bản thân đơn phương độc mã tiếp tục sống sót thì đã rất khó khăn rồi, chứ đừng nói là cứu mặt thế. Đúng rồi, mình có thể xây dựng lãi xã đoàn ở cái thế giới này mà, nếu như mặt thế nữ nhiều nam ít thì xây dựng một quân đoàn mỹ nữ cũng không tồi. Bỗng nhiên có một tiếng động lớn, anh nhìn ra đã thấy một đoàn zombie kéo đến, có lẽ bởi vì động tĩnh lớn vừa rồi mà thu hút sự chú ý của bọn chúng. Không tồi. Đang buồn vì không có tiền thì lập tức có zombie đến tặng tiền cho mình luôn. Lam Nhân chỉ dùng một nhát dao là đã giải quyết được vài tên zombie. Nhìn thấy đám zombie tiến đến chỗ mình, mấy em vô cùng sợ hãi. Sở sở nhanh cứu tôi với, nhanh mở trói cho tôi không muốn chết, bản thân cô bị truyền nhiễm, đừng làm liên lụy đến tôi, nhanh thả tay ra cho tôi. Sở sở lập tức bỏ chạy, không quên quay lại đe dọa anh hãy đợi đấy, ha ha, anh đây lúc nào cũng hoan nghênh nhé. Lam Nhân nhanh chóng tiêu diệt hết toàn bộ đám zombie trước mặt, sướng thật, lần này thu hoạch không tồi, đúng là hạnh phúc quá đi thôi. Cô gái đi theo anh nhận thấy anh có chút kỳ lạ, sao ban nãy lại không bị đám người đẹp làm cho hấp dẫn, khi giết zombie lại lộ ra biểu cảm rung động như thế chứ? Lẽ nào anh ta thích BD? Đám zombie kéo đến càng lúc càng đông, nhưng xem ra hôm nay nên dừng lại ở đây thôi, những zombie này đều là vàng đó.
Đúng là có chút không tiếc nhưng mà vàng kiếm được cũng đã gần đủ rồi, nếu đánh tiếp thì zombie đến càng nhiều lúc đó không chống lại được thì phiền lắm. Đến lúc giải tán rồi, ngay lập tức anh đưa ra một hộp đồ ăn làm cho nữ nhân đi theo kia nhìn thấy cũng phải chảy nước miếng. Cô nàng lập tức phi xe mô tô đến chỗ Lam Nhân, lên xe, cầm chắc đồ hộp, thiếu một hộp tôi tuyệt đối sẽ không tha cho anh đâu. Ok em lái xe đi. Đám zombie vẫn tiếp tục bám theo, anh liền khẩy chân đạp chúng ra, cút đi đừng làm phiền ta và mỹ nhân đi ngắm cảnh chứ. Hào sắc ai ngắm cảnh cùng anh hả? Ôm cho chặt vào, tôi tăng tốc đây. Vậy là Lam Nhân mê mẩn ôm chặt hai trái dưa của em. Nếu như không phải nể tình vì đồ ăn tôi sẽ không phí xăng xe của mình cho một thằng đàn ông đâu nhé. Sau khi trở về anh hỏi ở đây cũng là cứ điểm của cô sao? Trông cũng sang chảnh phết nhỉ. Đúng vậy, sau khi virus bộc phát ở mặt thế, khu vực của người giàu sớm đã trở thành đống hoang tàn không có người rồi. Biệt thự được tôi cải tạo thành cứ điểm, nhưng mà ở mặt thế này tài nguyên thiếu hụt nhiều như vậy, cô em tìm đâu ra chiếc mô tô còn xăng vậy? Nó là món quà sinh nhật mà ba tặng cho tôi, vốn dĩ muốn dựa vào nó để đi đến căn cứ Trung Bộ Trung Quốc tìm ba mẹ nhưng cửa Bắc của Thuyên Châu có một đống zombie. Tôi đã thử vài lần đều không thể xông ra được, chỉ đành bảo dưỡng nó tốt, vẫn luôn thu thập xăng lại, nói không chừng ngày nào đó có thể rời khỏi đây. Cũng không biết ba mẹ có còn sống nữa hay không. Lam Nhân lúc này cầm ra một quả táo nói ẻm ăn đi, ăn còn có sức mà đi tìm bọn họ. Ẻm đói quá thấy đồ ăn là hai mắt sáng lên, ngọt quá đi, đã lâu rồi tôi vẫn chưa được ăn táo, lần trước ăn là vào 2 năm trước rồi. Ở trong một cái kho lạnh rất lớn, hơn nữa còn bị hư nữa chứ. Nhưng cơ hội này Lam Nhân liền hỏi tiểu mỹ nhân tại sao cô luôn theo dõi tôi vậy? Lẽ nào cô thích tôi rồi hả? Tiểu mỹ nhân hai má ửng đỏ ai thích anh chứ? Tôi chỉ là thương xót cho đồ ăn thôi. Nếu như anh chết không phải không có cách nào lấy được đồ ăn trên người anh sao? Nhưng mà anh rốt cuộc là ai? Ở đâu ra mà có nhiều đồ ăn như vậy? Chúng ta mới chỉ gặp nhau có 2 lần, tôi cũng không biết cô là ai, sao có thể đem bí mật của mình nói cho cô nghe được chứ? Anh biết tên tôi rồi còn gì? Trước mặt thế tôi là đội viên của đội kiếm thuật quốc gia, còn lấy được giải thưởng nữa đó nha, có sở trường về binh khí lạnh cộng thêm sự rèn luyện mấy năm nay, thân thủ cũng không tồi. Đương nhiên nếu so sánh với tên quái thai như anh chỉ là bình thường mà thôi. Nghe xong Lam Nhân nảy ra một ý định. Đúng lúc anh đang muốn xây dựng một xã đoàn của bản thân, mặc dù thiếu con trai nhưng thành lập một nhóm nữ có thể đánh nhau lại xinh đẹp chẳng phải thú vị hơn hay sao? Được rồi, mình quyết định sẽ lập nhóm nữ ở mặt thế, như vậy thì mình có thể cùng với mấy ẻm đẩy xe bò cả ngày rồi, hi hi. Tiểu Lệ lập tức ký vô đầu anh lại nghĩ tới cái chuyện hèn hạ gì nữa vậy, anh vẫn chưa nói cho tôi biết anh là ai đó. Không thể nói là mình xuyên không tới đây được, phải bịa ra thân phận gì trước đã. Tôi là Hách Lam Nhân, là một huấn luyện viên võ thuật, thậm chí đồ ăn của tôi là ở trong đũng quần của tôi, cô không tin thì qua đây mà móc đi. Tên háo sắc anh dám trêu đùa tôi ư? Muốn bị ăn đập sao? Trở lại chuyện chính nhé. Diệp Tiểu Lệ, cô có hứng thú làm một vụ giao dịch với tôi không? Là giao dịch gì? Tôi muốn săn giết zombie ở khu vực này, cô lại rất thân thuộc khu vực ở đây, tôi muốn cô làm người dẫn đường cho tôi. Em liền nghĩ săn giết zombie, sợ là bị thần kinh mới đi. Lam Nhân tiếp tục nói nếu như cô đồng ý thì đồ ăn và thức uống thời gian này anh sẽ bao hết, mỗi bữa đều có thịt hộp và táo. Nghe tới đồ ăn Tiểu Lệ không chần chừ mà lập tức đồng ý, xem ra anh ta cũng không phải người xấu, mặc dù không hiểu vì sao anh ta lại muốn giết zombie, nhưng so với việc bị zombie cắn còn tốt hơn là đói chết chứ, giúp hắn cũng như giúp mình vậy. Quyết định vậy đi, tôi đồng ý giúp anh. Nhưng mà trước đó khi anh bị nữ nhân của Hắc Liên bang dụ dỗ, tôi còn tưởng anh suýt chút nữa là bị dính bẫy rồi, không ngờ anh lại là một chính nhân quân tử không bị sắc đẹp dụ dỗ. Đó là đương nhiên, định mệnh đã an bài anh đây là người xưng bá ở một phương, sao có thể bị chút phúc lợi làm mờ mắt được chứ? Nói cho cô biết trên thế giới này không có gì khiến tôi. Đột nhiên lúc này phía sau có tiếng động, Lam Nhân ngoảnh lại máu mũi liền tuôn như mưa. Wow, gái xinh. Cô gái ăn mặc sexy bước ra cửa liền hỏi em gái về rồi sao? Ôi đúng là một con hàng ngon. Tiểu Lệ lập tức đưa chị đi thay đồ, cấm nhìn lén không thì tôi sẽ đập u đầu anh nữa đó. Trong nhà đột nhiên xuất hiện một cô em lại còn ăn mặc như vậy, tôi cũng đâu phải cố ý, sao ra tay nặng thế không biết. Trong lúc chờ hai em gái thì Lam Nhân phát hiện tủ đồ phía sau, chủ nhân ngôi nhà này cũng giàu đấy chứ, xem ra mà thế ập tới bất ngờ, vội vàng rời khỏi cũng chưa kịp đem theo tài sản gì, nếu như mình có thể đem những thứ này đi thì tốt biết mấy. Đột nhiên hệ thống lại xuất hiện hấp thu luôn chiếc vòng vàng trên tay anh. Nếu hệ thống nhắc cho dù là thứ gì chỉ cần làm từ vàng mà anh sờ vào thì đều chuyển hóa thành giá trị tài sản của hệ thống. Thấy vậy Lam Nhân lập tức lục tung mọi ngóc ngách để tìm vàng. Đúng lúc này thì hai cô em đi ra. Anh đang làm cái gì vậy? Không có gì, tôi thấy bên này hơi bẩn nên giúp các cô dọn dẹp chút thôi. Đến lúc này mà anh còn có tâm trạng để dọn dẹp sao? Đương nhiên rồi, bởi vì tôi là đàn ông tốt, là Hách Lam Nhân, để mọi người ở thoải mái là trách nhiệm của tôi, chắc tụi tôi quan tâm đó he. Cô chị lúc này tự giới thiệu cô tên là Diệp Tiểu Mỹ, là chị em sinh đôi với Tiểu Lệ, vừa nãy thật sự xin lỗi anh, không biết trong nhà có khách nên để như vậy đi ra ngoài luôn. A ha ha, không có gì, đều là hiểu lầm thôi. Sao chị phải xin lỗi anh ta làm gì? Rõ ràng chính anh ta lợi dụng chị mà. Em quên nãy đã nói gì với chị rồi sao? Chuyện anh ta chia đồ ăn cho em đó, anh ta giúp em thế thì là đại ân nhân của chúng ta rồi. Vì đồ ăn lần này coi như huề. Hai chị em này rất giống nhau nhưng tính cách quá là khác biệt, một người là ma quỷ còn người kia là thiên sứ mà. Anh tên Hách Lam Nhân đúng không? Sao anh và em gái tôi lại quen biết nhau vậy? Cái này là hôm đó ở nhà tắm. Tiểu Lệ lập tức bịt miệng anh lại. Hôm đó gặp anh ta là lúc anh ta bị Hắc Liên bang tính kế, sau đó em cứu anh ta, chỉ đơn giản như vậy thôi à. Tuyệt đối không thể để chị gái biết chuyện anh ta nhìn lén mình tắm được. Ồ, nhưng hình như vừa nãy anh ta nói là ở phòng tắm thì phải. Không có, cô nghe nhầm rồi. Được thôi, nhưng nếu như tôi mà phát hiện anh có âm mưu xấu xa gì với em gái của tôi nhất định sẽ không tha cho anh đâu. Bên ngoài thì nhìn Tiểu Mỹ dịu dàng hơn Tiểu Lệ, nhưng khi nhắc tới chuyện có liên quan đến em gái thì ôi còn đáng sợ hơn cô em. Lúc này Tiểu Mỹ lại ho khụ khụ, chị đỡ hơn chưa? Trên người thì quấn băng, mặt thì trắng bệch, để xem thử Tiểu Mỹ này rốt cuộc là không thoải mái ở đâu. Lam Nhân liền sử dụng kỹ năng đồng thuật để nhìn.
Anh phát hiện Tiểu Mỹ bị truyền nhiễm rất nghiêm trọng nên liền hỏi Tiểu Mỹ, vết thương của cô bị làm sao vậy? Còn không phải là vì Hắc Liên bang chết dẫm đó sao? Mấy chục ngày trước tôi và chị gái đi tới kho lạnh để tìm đồ ăn và thức uống. Hôm đó vận may cũng không tồi, chúng tôi tìm được vài thứ đồ, nhưng khi bọn tôi đang vui mừng, không ngờ lại gặp phải người của Hắc Liên bang. Bọn họ trang bị đầy đủ, nhiều người, thế lực lại lớn, luôn dựa vào việc cướp đoạt để lấy được đồ ăn từ người khác. Đây là đồ ăn rất hiếm mà tôi và chị gái phải vào sinh ra tử mới tìm được, sao có thể dễ dàng nhường như vậy được? Sau đó bọn tôi và Hắc Liên bang đánh nhau, từ khi còn nhỏ tôi đã tập võ luyện đao, có sở trường chiến đấu gần. Còn chị gái là cao thủ xạ kích, chị ấy phóng tên trong bóng tối, dường như bách phát bách trúng, chị em tôi phối hợp rất ăn ý, rất nhanh đã đánh bại được bọn họ. Nữ nhân đó cầu xin tôi tha mạng cho cô ta, tôi vốn dĩ muốn tha cho bọn họ, kết quả con tiện nhân đó chơi chiêu xấu, nhân cơ hội không để ý đã đánh lén tôi. Là chị thay tôi đỡ nhát đao đó, cô ta làm chị gái tôi bị thương nặng, tôi vốn dĩ muốn báo thù nhưng mà âm thanh đánh nhau của bọn tôi đã gây sự chú ý cho zombie. Tôi và chị gái đành phải rời khỏi đó, mặc dù bọn tôi chạy thoát nhưng mà vết thương của chị ấy đã bị truyền nhiễm. Vốn dĩ chỉ cần một ít penicillin thì có thể giải quyết việc truyền nhiễm rồi, nhưng vì không tìm được thuốc nên vết thương không thể lành lại được. Cơ thể càng lúc càng yếu hơn, chị ấy bây giờ mỗi ngày đau đến ngủ không được, rất nhanh sẽ không chịu được nữa. Hách Lam Nhân, anh thông minh như vậy có thể có loại thuốc nào giúp chị tôi chữa trị không? Lam Nhân liền suy nghĩ Tiểu Lệ này thực lực cũng không tồi. Cô ta nói Tiểu Mỹ là cao thủ xạ kích nhất định không phải là giật, cộng thêm nhan sắc rất cao, đúng là thành viên nhóm nữ mà mình chọn mà, nhất định phải cứu Tiểu Mỹ này. Còn về thuốc chỉ cần quay về thế giới ban đầu thì thuốc gì mà không có, chỉ có điều hiện tại vẫn không đủ vàng, phải để Tiểu Lệ và Tiểu Mỹ giúp tìm mới được. Suy nghĩ một lúc, Lam Nhân bảo có thể cứu, nhưng các cô phải giúp tôi thu thập vàng. Vàng không phải thứ có giá trị, anh thu thập vàng để làm gì? Có vàng thì tôi sẽ giúp hai người tìm thuốc được, còn nguyên nhân thì hai cô không cần quản, nếu tin tôi thì cùng tôi đi tìm vàng. Nếu hai cô đồng ý thì tôi không chỉ nghĩ cách giúp hai cô tìm thấy thuốc, hơn nữa còn giúp hai cô có đồ ăn ngon nhất ở mặt thế này. Cô nàng tham ăn, cứ nghe có đồ ăn ngon thì làm gì cô cũng chịu, cô chị thấy anh ta ngay cả đồ ăn cũng muốn chia sẻ. Chắc không phải người xấu, hơn nữa ở mặt thế có bí mật cũng là chuyện bình thường, nếu anh ta có thể giúp mình sống sót thì không cần phải hỏi nhiều làm gì. Hai chị em cùng chốt kèo chính thức liên minh với Hách Lam Nhân, vừa mới chốt kèo Tiểu Mỹ liền nói ở thành Tây có một sòng bạc, đó cũng chính là đệ nhất sòng bạc của Thuyên Châu, đều dùng vàng làm thẻ đánh bạc, nhất định có rất nhiều vàng dự trữ. Tiểu Lệ lên tiếng, nhưng ở đó có một ổ zombie rất lớn. Nghe vậy Lam Nhân lại càng phấn khích hơn, một bên đánh zombie, một bên nhặt vàng, nhất định sẽ nhanh kiếm được tiền để quay về thế giới ban đầu. Không cần lo lắng, cứ tới chỗ đó đi, tôi tự có cách. Anh lấy ra một chút đồ hộp và táo rồi nói hai em cứ ăn uống no say nghỉ ngơi một đêm, sáng mai chúng ta sẽ xuất phát đến sòng bạc. Nửa đêm lúc này Lam Nhân vẫn đang mải suy nghĩ, không biết công ty và anh em của mình bây giờ ra sao rồi, phải nhanh chóng trở về điều tra xem ai là người đứng sau lợi dụng Chỉ Nhu giết mình. Tiểu Lệ chợt nhìn thấy Lam Nhân vẫn còn tức, liền nghĩ trước đây khi ra ngoài tìm thuốc và gặp phải người Hắc Liên bang, trong quá trình đánh nhau còn dính lại ít máu, sợ gây chú ý cho zombie nên mới tìm một nơi để rửa sạch, thật sự không ngờ vì vậy mà gặp được anh ta. Mặc dù anh ta là một tên háo sắc xông vào nhà tắm của mình, nhưng không biết tại sao ở bên cạnh anh ta mình thấy rất an tâm. Đột nhiên phía dưới nhà có động tĩnh, Tiểu Lệ và Lam Nhân đều lập tức nhận ra là đám zombie và Hắc Liên bang. Sở, cô ta lại đem người của Hắc Liên bang đến trả thù. Tiểu Lệ nhanh chóng gọi chị gái, chị đã nghe thấy rồi, nhanh chóng cầm theo vũ khí, nhanh chóng gọi Hách Lam Nhân rời khỏi đây. Đám kỹ nữ của Hắc Liên bang rất nhiều, hơn nữa còn có súng, một mình có thể thoát thân, nhưng còn hai chị em Tiểu Lệ và Mỹ Lệ không thể mạo hiểm được. Đúng rồi, trước đây mình đánh zombie kiếm được rất nhiều tiền, chi bằng lấy tiền xem thử có kiếm được thứ gì tốt không. Lam Nhân nhanh chóng mở ra hệ thống, tôi nhớ thăng cấp đồng thuật cần tới 1000 vạn, bây giờ chắc đã đủ rồi nhỉ. Nữ hệ thống báo anh có thể tiến hành thăng cấp đồng thuật ngay lúc này, không chần chừ anh lập tức tiến hành thăng cấp. Sau khi thăng cấp, Lam Nhân lại trở nên mạnh hơn, đây chính là năng lực của võ hồn đồng. Hắc Liên bang các người hãy đợi đấy. Nữ hệ thống gợi ý đồng thuật tiếp theo là xích diệm đồng, thăng cấp cần 2000 vạn, anh có muốn tiếp tục thăng cấp hay không? Cái quái, đắt thế, hệ thống này càng lúc càng chặt chém mà. Còn thăng cấp thì hết sạch tiền quay về thế giới ban đầu rồi, tạm thời vậy đã, sau này kiếm được tiền rồi tính tiếp. Không cảm ơn, tôi tự có cách sắp xếp. Vậy thì được, sau khi thăng cấp đồng thuật sẽ kích hoạt công năng mới bàn xoay đồng thuật. Bàn xoay này là một game rút thăm trúng thưởng, mỗi lần rút tốn 200 vạn, có thể sử dụng bất cứ công pháp, đạo cụ hoặc trang bị để rút. Giải thưởng gồm có tay điểm huyệt thất tinh, thuốc giải độc zombie, can tướng thần kiếm, giải thưởng cũng không tồi, vậy để tôi thử vận may. Sau khi rút thưởng, bàn xoay đồng thuật dừng lại ở phần thưởng là một cuộn giấy vệ sinh. Cái quái quỷ gì vậy, 200 vạn chỉ được một cuộn giấy vệ sinh thôi sao? Chơi tôi hả? Lần nữa, đáng ghét, cho dù lão tử FA cũng không cần khăn giấy và thức uống dinh dưỡng đâu nhé. Mình không tin vận may lại xui đến thế. Lại lần nữa, bikini, cái này thì có tác dụng gì chứ? Hi hi, có rồi, mình có thể tặng cho chị em cô ấy. Phía ngoài cửa hai chị em đập cửa gọi Lam Nhân. Hách Lam Nhân nhanh cửa ra, người của Hắc Liên bang đến rồi, mãi mà không thấy anh ta mở cửa. Tiểu Lệ liền nói chị gái tránh ra để cô đạp cửa vào. Đang lấy đà thì đẩy vào thì Lam Nhân cũng vừa hay mở cửa ra, thế là Tiểu Lệ liền tạo thành tư thế xếp hình với Lam Nhân. Tiểu Lệ, tôi muốn đứng dậy. Cô còn không chịu đứng dậy sao? Cái gì? Cái tên háo sắc này a, hai người đừng đùa nữa, người của Hắc Liên bang sắp tới rồi, bọn họ rất đông người. Đội quân như vậy chị đoán lão đại Lâm Mộc Liên của họ cũng tới rồi, trên người cô ta có súng trường đột kích và lắp đặt súng lục không có âm, không dễ đối phó đâu. Hừ, vết thương của chị là do bọn họ hãm hại, hôm nay cho dù là liều mạng em cũng sẽ nhân cơ hội này báo thù cho chị, cô đừng có kích động. Thù này nhất định báo, nhưng mà tôi có cách khiến chúng ta không bị tổn thất nào mà vẫn báo được thù, anh có thể nói nhanh được không? Là cách gì? Đương nhiên là mỹ nhân kế. Mỹ nhân kế mà anh cũng dám nói sao? Chị em tôi làm ư? Tôi và chị gái tuyệt đối sẽ không mặc cái thứ đồ lót gen đó đâu, ai nói mấy cô mặc, nghe tôi nói cái đã.
Quay qua phía Hắc Liên bang, chúng ta đến rồi lão đại, người giết chết chị Hồng Nhân chính là ở bên trong đó, còn có cả cặp chị em trước đây đối đầu với chúng ta cũng ở trong đó. Tốt lắm, hôm nay bọn chúng có mọc cánh cũng khó mà bay được, bọn nó không khóa cửa, vừa bước vào được vài bước thì bọn họ dừng lại. Có tiếng động, họ ở phía trước, lão đại dặn dò mọi người chuẩn bị, lên, vừa xông lên thì nhìn thấy hình ảnh zombie mặc bộ đồ bikini múa cột. Cái quái chuyện gì vậy? Zombie còn đang nhảy, mấy người bọn họ đâu rồi? Tiếng động tiếp theo đã lôi kéo rất nhiều zombie đi đến, sao lại có nhiều zombie như vậy? Không lẽ nào là nam zombie thô tục ở đây xem nó nhảy đó chứ? Lão đại nhanh chóng nhận ra mình bị trúng kế liền hô mọi người chạy khỏi đây, tiếng súng của hắn ta thu hút rất nhiều zombie tìm tới. Lão đại không ổn rồi, ngoài cửa toàn là zombie, chúng ta bị bao vây rồi. Thấy đồng bọn bị đám zombie ăn thịt Sở Sở hốt hoảng kêu lên tôi không muốn chết. Tôi không muốn chết. Thấy vậy cô cũng không còn bình tĩnh nữa mà quay qua đấm vỡ alo lão đại, đưa súng cho ta, miệng nó, bán mạng cho ngươi lâu như vậy không kiếm được chút lợi nào. Cứ chết như vậy ta không cam tâm, ngươi điên rồi sao? Nếu không phải do chị em mấy người ta cũng không đi tới bước đường cùng này. Thứ vô dụng chết đi, ngươi thả tay ra cho ta. Ha ha, tính cách khó ưa đã bộc lộ ra hết vào lúc này, đúng là kinh tởm thật, các ngươi hãy cùng nhau xuống địa ngục đi. Đã đến lúc rồi, không dễ gì lấy được xăng từ chỗ của Tiểu Lệ, zombie nhanh chóng cầm can xăng chạy về phía bọn chúng, đừng qua đây. Sở Sở khi này liền cầm súng lên bắn, lão đại liền cản lại không được nổ súng, là xăng, chết miệng. Căn nhà lúc này bỗng nổ tung, Lam Nhân cùng hai chị em Tiểu Lệ nhanh chóng chạy khỏi ngôi nhà. Lúc ngôi nhà nổ tung, nữ hệ thống liên tục thông báo anh đã giành được 600 vạn tiền vàng, vẻ mặt phấn khích của anh làm cô em cứ tưởng anh đang nghĩ đến chuyện không nên nghĩ. Cái tên háo sắc, đừng tưởng tôi không biết anh đang nghĩ cái gì nhé, nhanh dừng lại nếu không đừng trách tôi không khách khí đó. Tiểu Lệ đừng nói bậy, bây giờ là bất đắc dĩ thôi. Hơn nữa lần đánh lén này của Hắc Liên bang cũng là anh Hách Lam cứu chúng ta, vẫn là chị cô hiểu chuyện, sao cô có thể lấy oán báo ơn vậy chứ? Cái gì mà lấy oán báo ơn? Không phải cũng nhờ vào xăng của tôi đó sao? Hơn nữa chiếc mô tô yêu quý của tôi cũng không thể dùng được nữa, nhưng mà anh Hách Lam, sao nữ zombie đó lại đột nhiên nhảy lên vậy? Cái đó đơn giản thôi, chính là dùng bàn tay cải tử hoàn sinh của tôi điểm huyệt vào mạch của cô cũng sẽ không kiềm chế mà nhảy lên điên cuồng thôi, muốn thử không? Nghe vậy anh liền bị hai chị em xúm nhau và đập, a ha ha, cho dù trực tiếp nói với bọn họ, zombie là do mình trực tiếp khống chế có lẽ bọn họ cũng không tin đâu. Nhớ lại 20 phút trước, sau khi thăng cấp đồng thuật võ hồn đồng nó đã đi vào lý ức của anh, mỗi lần có thể khống chế một con zombie. Cách 2 tiếng có phát động một lần võ hồn, nên để zombie cộng hưởng tầm nhìn đồng thời khống chế zombie, đây chính là năng lực của võ hồn đồng. Không ngờ có thể đạt được kỹ năng mạnh như vậy, có thể khống chế zombie còn có thể cộng hưởng tầm nhìn, chỉ cần lợi dụng tốt thì có thể phát huy tác dụng cực lớn. Khu nhà ở gần khu biệt thự, Lam Nhân đã ra ngoài quan sát và lợi dụng kỹ năng của mình để quan sát, rất nhanh anh đã nhắm trúng một con nữ zombie và khống chế nó thành công. Đã vậy anh còn làm cho mấy con zombie nam phải mê mẩn con zombie nữ này, mặc dù đều biến thành zombie nhưng mà bản tính đàn ông vẫn không hề thay đổi. Chiêu mỹ nhân kế này quả thật quá hoàn mỹ rồi, đến ngay cả bản thân mình cũng tự bái phục mình mà. Hi hi ha ha. Chị nhìn anh ta kìa, cười một cách nham hiểm như vậy nhất định là nghĩ tới cái thứ bậy bạ gì rồi. Khụ khụ. Có đâu, anh đây chỉ là vì xử lý xong đám Hắc Liên bang nên cảm thấy vui đó mà. Được rồi, còn cười sẽ dụ zombie tới đó. Nhanh đi cho kịp nữa, mặc dù sòng bạc ở không xa nhưng nếu như chỉ dựa vào việc đi bộ trước khi trời sáng có thể đến được đó cũng là tốt lắm rồi. Tiểu Mỹ nói rất đúng, chúng ta nên đi nhanh cho kịp, đám zombie bị khống chế sẽ đi giết những con zombie khác, như vậy cũng sẽ nổ ra vàng, tiết kiệm biết bao nhiêu công sức cho mình. Kỹ năng này cũng không tồi. Cứ như vậy ba người bọn họ bên đánh zombie, một bên đi về hướng sòng bạc. Rất nhanh rạng sáng ngày hôm sau ba người bọn họ đã đến gần với sòng bạc, đi qua cánh cửa lớn bên kia chính là sòng bạc nhưng lại có rất nhiều zombie đang chặn ở đó. Tiểu Lệ xung phong đi đánh lạc hướng bọn chúng, nhân cơ hội anh và chị gái hãy chuồn vào đó trước, chờ đã, để chị thử. Ở cửa có rất nhiều zombie, nếu như tìm được cái thùng xăng ở phá ngoài kia thì chúng ta sẽ dễ dàng đi vào hơn. Vài giây sau Tiểu Mỹ đã nhìn thấy và bắn cung về phía thùng xăng khiến nó phát nổ làm cho mấy con zombie nháo nhào chạy tới đó. Thành công rồi, zombie cơ bản sẽ tản đi hết. Tiểu Mỹ cung tên vừa nãy của cô lợi hại lắm. Đương nhiên, đây là do chị tôi bị bệnh thôi đó, nếu như khỏi bệnh sẽ bắn trúng thú săn ở 1000 dặm xa kia cũng không có vấn đề. Lam Nhân nhìn lên, sòng bạc mà hai cô nói đúng là tràn đầy khí tức của vàng nhỉ, đặc biệt là cái xúc sắc màu vàng kia, tôi thích lắm. Đúng vậy, trước mặt thế tôi đã đến đây nên cũng biết rồi, rất đồ sộ đúng không? Tốt lắm. Sòng bạc này nhất định có không ít vàng, đi vào tìm bảo vật thôi. Bỗng nhiên có một con zombie lớn xuất hiện, không ổn rồi, nhanh trốn đi. Con zombie này có sức mạnh vô cùng khủng khiếp, chỉ cần nó hét một cái thì tòa nhà như muốn sụp đổ theo hắn. Qua quan sát Tiểu Lệ đoán rằng đây lẽ não là tà quỷ, trước đây nghe người khác nói tà quỷ là chủng biến dị của zombie, sức phá hoại của tà quỷ rất đáng sợ, một con có thể chống lại trên hàng trăm con zombie, không ngờ lại gặp nó ở đây. Tà quỷ thật sự lợi hại như vậy sao? Lam Nhân liền nhặt lấy một hòn đá nhỏ ném về con zombie ở phía trước để tránh gây sự chú ý về phía mình. Tà quỷ rất nhanh đã bị trúng kế, hắn chỉ cần đưa tay ra đã tóm được zombie. Tà quỷ nhanh chóng bỏ zombie vào miệng rồi nuốt chửng, cứ tưởng tà quỷ chỉ có sức phá hoại mạnh thôi, không ngờ khá thông minh đấy chứ. Tốc độ cũng không chậm, e là với cấp bậc đồng thuật của mình cũng không thể khống chế nó được. Nữ hệ thống liền xuất hiện, ngươi đoán đúng rồi. Thấy nữ thần hệ thống, Lam Nhân liền sợ hai chị em họ sẽ phát hiện ra bí mật của mình. Hệ thống bảo anh cứ yên tâm đi, bọn họ không nhìn thấy được đâu. Tà quỷ là thông qua chiếm đoạt hàng vạn con zombie tiến hóa thành zombie cao giai, hiện tại anh không thể khống chế nó, nhưng mà nếu đánh chết tà quỷ có thể lấy được phần thưởng đặc thù và nhiều vàng. Nếu trong 3 ngày anh có thể tiêu diệt được tà quỷ thì phần thưởng sẽ là 1.100 triệu tiền vàng và phần thưởng đặc thù. Thấy vậy Lam Nhân vô cùng phấn khích. Tiểu Mỹ lúc này lên tiếng, anh Hách Lam, chúng ta đi đường vòng để tìm vàng. Vàng thì đương nhiên phải tìm rồi, nhưng tôi cũng phải giết con tà quỷ này. Nhưng mà tà quỷ lợi hại như vậy chúng ta làm sao mà đối phó được đây?
Lam Nhân lại nghĩ nếu như tìm vàng thì tà quỷ này là một tai họa ngầm, mà giết nó không những có thể loại bỏ tai họa còn có thể lấy được nhiều vàng và phần thưởng đặc thù. Sao lại không vui được chứ? Yên tâm, tôi đã có kế hoạch rồi, nhanh đi theo tôi. Đầu tiên chúng ta cần phải tìm một nơi an toàn để nghỉ ngơi, chúng ta sẽ trốn tà quỷ, đi vào sòng bài bằng cửa khác. Trên đường đi, chúng ta sẽ né đám zombie, đến tầng thứ 5 của sòng bài chúng ta sẽ tìm một căn phòng có góc gần đó. Ở đây cách đám zombie khá xa, tương đối an toàn, các cô ở đây chờ tôi. Tôi đi thăm dò xem bên trong đó có zombie không, quả nhiên là có zombie, vừa bước đi thì Lam Nhân bị trượt. Để sao cái sàn này trơn quá vậy, mất cảnh giác rồi, sao trên sàn lại nhiều nến quá vậy a? Chờ chút, cái cảm giác này, hai chị em thấy tiếng động liền xông vào. Anh Hách Lam, nhìn thấy Lam Nhân háo sắc đang sờ hai quả cam của con zombie đã chết hai người không khỏi bất ngờ. Tên này quả là biến thái nặng, anh lại bị đấm cho xương đầu. Đệt. Zombie nhìn thấy vừa nãy lại là móc treo đồ và cái mũ sao? Tôi nói này, căn nhà thú vị này chính là kế hoạch của anh. Vừa nãy chỉ là sự cố ngoài ý muốn thôi, tôi chỉ là muốn tìm một nơi để bổ sung năng lượng mà thôi, anh lại đem ra một mũ đồ ăn khiến hai chị em kia không thể nào ngừng chảy nước miếng. Nếu muốn đối phó với tà quỷ tôi cần chuẩn bị một chút, thế thì tôi đi cùng anh nhé. Không cần, cô cứ ở đây bảo vệ tiểu Mỹ đi, việc còn lại cứ giao cho tôi, thế thì táo của anh thuộc về tôi nhé. A hi hi. Anh Hách Lam nhớ cẩn thận một chút nhé. Kế hoạch bắt đầu, muốn tìm kim khố cũng không khó, nhưng nếu muốn xử lý tà quỷ phải kiếm tiền để thăng cấp thực lực mới được, mà nơi này không phải chính là nơi để quét zombie sao? Rất nhanh đã có một con zombie to lớn xuất hiện. Ha ha, chính là ngươi rồi. Lam Nhân tiếp tục sử dụng võ đồng hồn, ngay lập tức zombie to lớn bị Lam Nhân khống chế trở thành thiết bị tự động của chính mình. Sau khi khống chế được nó, anh nói nó hãy đi giết những con zombie khác, thay mình để kiếm tiền, cứ như vậy anh thu thập được rất nhiều tiền vàng mà chả tốn tí sức nào bỏ ra cả. Nhưng cơ hội này phải đi tìm kho vàng thôi, sau một hồi tìm kiếm hộc hơi thì ôi định mệnh, mấy tầng gần đây đều tìm hết rồi, cái miệng gì cũng không có. Đã đến tầng cuối cùng rồi, nếu mà ở đây vẫn không phải kho vàng thì mình sẽ chém nó, phòng làm việc mà cũng cần phải hào hoa như thế. Phòng của lão tử đây, đợi đã, chẳng nhẽ kho vàng chính là ở đây, hai người này cũng ân ái phết nhỉ. Đây là cơ quan, không biết có điện không? Ha ha, vận khí tốt không có điện vẫn có thể dùng. Mở vào căn phòng anh liền nhìn thấy một cái kết sắt, xem ra vàng được giấu ở trong này, nhưng mà có mật mã sao? Phương pháp bảo mật này cũng ok phết, nhưng dựa vào trò chơi này làm sao mà ngăn mình được? Mình bò, mình lăn, mình bay, rất nhanh Lam Nhân đã vượt qua được mật mã giăng kín lối vào. Được rồi, để xem bên trong có thứ gì nào. Anh dùng đồng thuật nhìn xuyên qua thì vô cùng tức giận, thấy trong đó chỉ có một bức thư, leo 52 tầng để làm gì chứ? Ôi kho vàng của mình, hu hu, mình phải xem bức thư ẩn giấu gì trong đó. Ngay lập tức Lam Nhân phá kết sắt lấy bức thư ra đọc, nhìn thấy dòng chữ anh còn điên máu hơn. Cụ thể nội dung bức thư là vợ không ở nhà có thể xem được nhiều thứ hay. Lam Nhân bỏ lá thư xuống ra ngoài nhìn bức ảnh, vãi thật, quần ông cũng cởi rồi, vậy ông cho tôi xem cái mợ gì? Bức ảnh này có giấu cái gì không? Thật là phí thời gian của mình. Đúng lúc này thì nữ thần hệ thống lại nhắc nhở, zombie ký chủ khống chế đã bị giết nhưng kiếm cho kỹ chủ không ít tiền. Thật là vất vả cho anh zombie rồi, nếu kế hoạch kho vàng không được thông, chi bằng thăng cấp trước vậy, thăng cấp từ võ hồn đồng lên xích diệm đồng. Ha ha, chính là sức mạnh này, mạnh hơn trước rất nhiều, thăng cấp thành công, có thể khống chế hai zombie cùng lúc và thu được năng lực mới mắt chim ưng. Có thể khống chế hai zombie cùng lúc, đây cũng quá là đỉnh chứ, nhưng mà còn cái mắt chim ưng này là sao? Cái này bản thân ngài từ từ khám phá đi, có điều kỹ năng sau khi thăng cấp, xúc phát hệ thống công năng mới, thật liên trừu. Thập liên trừu còn cao hơn vòng xoay lần trước, giải thưởng cũng ok hơn mà xác suất cũng cao hơn, ngài có muốn thử không? Xác suất cao đương nhiên phải thử rồi. Nhưng khi anh mở ra thì toàn là thứ chả đâu vào đâu, áo, đài sen, ha ha, ngài tìm tiếp đi, nói không chừng có đồ gì tốt thì sao? Ồ, đúng là có đồ tốt này. Cao giải độc tố, mặc dù không thể trị tận gốc bệnh của tiểu Mỹ nhưng có thể làm giảm đi sự lây nhiễm của cô ấy. Trên đường trở về phòng thì Lam Nhân lại bắt gặp một đám zombie. Anh nhanh chóng sử dụng kỹ năng vừa nâng cấp hệ thống tia hồng ngoại bảo vệ, nhưng đám zombie này vẫn không hề có phản ứng gì chịu thua. Nó còn tấn công dồn dập hơn, lúc này Lam Nhân cũng sợ toát mồ hôi, thôi chết mẹ rồi. Vãi, sao lại tránh được thế? Chuyện gì vậy? Từ lúc bắt đầu tốc độ của đạn đã chậm lại. Chẳng lẽ là kỹ năng đồng thuật của xích diệm đồng có thể là mắt chim ưng? Hóa ra là như thế, mắt chim ưng chính là có thể nhìn thấy quỹ đạo chuyển động của vật thể, mà nó cung cấp cho não nhiều thời gian phản ứng hơn và chuyển động chậm lại. Nếu đã như vậy lão tử đây sẽ chơi với các ngươi một trận. Mấy con zombie phải xách giò lên chạy, thế mà Lam Nhân chỉ cần đứng một chỗ mà né đạn một cách nhẹ nhàng. Buồn ngủ quá, vẫn nên mau chóng hoàn thành sớm công việc thôi. Anh nhanh chóng lợi dụng thời cơ cho nổ tung rồi trốn thoát, đồng thời khống chế hai con zombie, cộng thêm với mắt chim ưng, vậy thì đối phó với tà quỷ không có vấn đề gì hết. Bây giờ chính là lúc bước vào kế hoạch tiếp theo, nhưng mà thế éo nào lại nhiều khói bụi thế nhờ. Rất nhanh đã tới hoa viên trên sòng bạc. Hôm nay thu thập được rất nhiều thứ, nhưng sao đột nhiên trời lại tối vậy? Ngẩng lên mới phát hiện ra tà quỷ đang đứng ở trước mặt anh. Không ngờ rằng tao chưa đi tìm mày mà ngược lại mày lại tự dâng đến cửa. Đến tao rồi. Tên lái xe đi tới bảo Lam Nhân hãy lên xe. Tà quỷ không dễ đối phó đâu, không chần chừ Lam Nhân cũng lên xe luôn. Trên xe còn không quên nói lời cảm ơn ông ta, anh bạn nắm chắc nhé. Tôi tăng tốc đây. Tà quỷ lúc này cũng nhanh chóng chặn đầu xe lại, đúng là nguy hiểm luôn rình rập mà. Lam Nhân gợi ý chi bằng để cho anh lái xe có được không? Chứ ông mà chở chắc tà quỷ nuốt chửng hai chúng ta mất, ông nhớ bám chắc vào, để tôi xem chiếc xe này lợi hại như nào. Lam Nhân điều khiển xe cũng rất là điêu luyện, khiến cho ông ta sợ hú vía. Nhìn đường kìa ha. Lam Nhân đạp chân ga chạy đua với tà quỷ, lúc này anh còn không quên khịa tà quỷ này có kịch liệt không em. Tà quỷ tức giận liền tăng tốc đuổi theo xe. Ôi cậu lái nhanh lên, tà quỷ sắp đuổi đến rồi, ngồi chắc, phía trước giới hạn chiều cao. Ông cẩn thận đấy nhé, tôi đâm đầu đây. Cuối cùng tà quỷ cũng ngã rồi. Tôi nói, anh bạn nhỏ, cậu đừng vội, vẫn còn sớm. Bỗng nhiên lúc này cả hai đều bất ngờ khi bốn phía đều bị chặn lại. Nó tạo thành một hình tròn khiến chiếc xe không còn lối thoát.
Sau khi thoát khỏi nguy hiểm anh liền hỏi ông ta sao lại ở cái nơi nguy hiểm như thế. Gần đây có thể là lãnh địa của tà quỷ, đây là Đăng Hạ Hắc, chính là có tà quỷ, ở gần đây zombie rất ít. Tôi chỉ cần trốn tà quỷ là được. Đúng rồi huynh đệ, tôi là Quách Đức, cậu tên gì? Miễn quý là Lý, tên là Quý Hưng, ô Lý Quý Hưng huynh đệ, may mà gặp được cậu. Huynh đệ đi bên này, nhà tôi ở ngay tòa nhà trước mặt, tiểu huynh đệ năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Ngày trước sống ở đâu, có phải có bạn gái rồi không? Ôi cái lão già này lắm mồm vãi. Tiểu huynh đệ phía trước chính là căn phòng đó rồi, để tôi lấy chìa khóa. Ngay phía sau ông xuất hiện đôi tay, Lam Nhân lập tức tóm được con zombie đó. Nhưng không ngờ zombie lại hô lên chồng, thấy vậy anh cũng vô cùng ngạc nhiên, tiểu huynh đệ mau buông tay, đó là vợ tôi, hóa ra ông còn có vợ à? Đúng vậy, sau khi xuất hiện mà thế, tinh thần của vợ tôi không được bình thường, bây giờ tôi mang theo vợ và 3 đứa con gái sống ở đây. Bố cuối cùng bố cũng về rồi, nhưng mà vị này là ai? Đây là bạn mà bố mới quen, Huệ Mai con đi rót cho anh cốc nước, lấy thêm một ít đồ ăn để ta mời khách. Lúc này Lam Nhân quan sát thấy có vẻ không đúng lắm nhưng thôi cứ ở lại xem thế nào, lúc nãy tôi ra ngoài tìm thức ăn phát hiện vị Lý Quý Hưng huynh đệ bị tà quỷ đuổi theo, vốn dĩ muốn cứu cậu ấy, kết quả lại được cậu ấy cứu, vậy anh Lý Quý Hưng không phải là ân nhân nhà ta sao? Anh trai anh thật lợi hại. Đúng đúng vậy. Mấy đứa con gái của ông ta liền bao vây lấy anh, ông ta nói tiếp bây giờ trời cũng tối rồi, ở bên ngoài rất nguy hiểm, huynh đệ hôm nay tạm thời ở lại đây đi. Tôi ăn nhiều sẽ không gây phiền phức cho mọi người chứ, anh là ân nhân nhà chúng tôi, lại đây ăn chút đồ đi, thức ăn có đủ, cũng đúng. Tôi mấy ngày không ăn rồi, vậy thì tôi không khách khí nữa nha. Lam Nhân nhanh chóng ăn hết số đồ hộp nhà họ, ôi nó vãi. 5 người nhà họ cũng cảm thấy bất ngờ về cái bụng chứa đồ ăn của anh, tiểu huynh đệ ăn ngon không? Cậu cũng biết ở mặt thế nam nhân đều thiếu, 3 con gái tôi cũng lớn rồi. Cậu ở lại thì thức ăn không những là của cậu mà 3 đứa nó cũng là của cậu tất, cái này nghe có vẻ được đấy nhỉ? Anh trai ở lại đi, em biết massage có thể giúp anh thoải mái hơn. Đúng vậy, những đồ ăn này bình thường bố em đều không nỡ, ông ấy thật sự rất coi trọng anh đấy. Đúng đúng vậy, ha ha. Vừa có ăn lại vừa có mỹ nữ, đãi ngộ này cũng sướng quá đi mất chứ. Vậy tức là cậu cũng muốn ở lại có phải không? Mấy người thôi đi. Ở mặt thế những thứ đồ ăn rác rưởi này căn bản là không có dinh dưỡng, có 3 người vợ dinh dưỡng của tôi chắc chắn sẽ bị thiếu hụt, hiểu không anh béo? Tiểu huynh đệ đang đủ sao? Chỉ cần là việc này thì đàn ông nào cũng không dám từ chối, hay là cậu có nỗi lo nào khác? Chẳng lẽ vẫn còn người nhà? Nếu cần thiết cậu đưa bọn họ tới đây, sau này đều là người nhà. Quả nhiên mục đích của tên háo sắc này chính là Tiểu Mỹ và Tiểu Lệ, dám ở trước mặt tà quỷ cứu một người lạ, ở trong mặt thế này đã có chút nghi nghi, còn nói cái mẹ gì mà đang hạ hắc. Cái gì mà ở trong ổ của tà quỷ tuyệt đối sẽ rất an toàn, mà lúc vừa bước vào cửa đã nhìn thấy cô gái này trên người có rất nhiều bùn. Xem ra cái gia đình này không hề hòa hợp như cái vỏ bọc, vậy để tôi xem mấy người muốn giở trò gì. Thấu thị, thật là biến thái, xem ra con gái và vợ đều là giả, chắc đều là người may mắn sống sót và bị hắn ta khống chế. Đợi đã, đây là tà quỷ, tiểu huynh đệ nhìn thấy gì rồi? Sao? Đã suy nghĩ kỹ chưa? Lam Nhân bình tĩnh trả lời, điều kiện của ông ok đấy, nhưng tôi lại rất thích sống một mình ở mặt thế. Đa tạ Quách Đức huynh đệ đã chiêu đãi, bái bai. Vừa dứt lời Lam Nhân liền biến mất khỏi căn nhà. Cái đó, hắn ta không phải phát hiện ra gì rồi chứ? Cô gái lập tức bị tên béo cho ăn một bạt tai, không quên chửi cô là cái thứ vô dụng, một người cũng không giữ lại được. Chúng mày làm tao thất vọng quá. Cô gái lập tức quỳ xuống van xin hãy cho tôi thêm một cơ hội, hoặc là ngài dùng roi đánh tôi đi, chơi tôi như nào cũng được, cầu xin ngài đừng có giết tôi. Tên béo lập tức ra lệnh cho tà quỷ ăn cô ta đi. Rất nhanh cô gái đã bị tà quỷ nhai rộp rộp. Thấy vậy 3 cô gái còn lại vô cùng hoảng sợ. Tên béo tức giận, làm lãng phí bao nhiêu thức ăn của ta cho hắn, định là để cho hắn ta mang 2 cô gái bên cạnh đến đây. Không ngờ hắn ta lại không biết điều như vậy, nếu mềm không được thì dùng cứng vậy, ngươi tưởng mình có thể dễ dàng đi sao? Đúng là ngây thơ mà, ta đã muốn thứ gì thì nó phải thuộc về ta. Phía bên này sau khi thoát khỏi căn phòng đó thì tên béo đã ra lệnh cho tà quỷ đuổi theo anh. Lam Nhân cũng phát hiện tà quỷ đang đi theo mình nên lập tức đánh lạc hướng của hắn. Sau khi làm mất dấu vết, tà quỷ đã bị tên béo đạp vào tai rồi chửi cho một trận, đúng là ngu ngốc, chỉ có cái việc đi theo một người cũng làm không xong, thật là ngu chết mất. Xem ra bây giờ chỉ có thể dùng chiêu đó thôi. Đi. Lúc này Lam Nhân phát hiện ra thứ gì đó, đây chẳng phải là bức ảnh lúc ở kho bảo hiểm mình cần lấy một nửa khác sao? Đợi đã, đây không phải là, ôi vãi đó vậy mà lại là, nếu đã là như thế thì mình không thể. Lam Nhân nhanh chóng trở về căn phòng bí mật rồi kể cho 2 chị em Tiểu Lệ nghe. Cái gì? Anh nói tà quỷ bị khống chế rồi, mà tôi và chị bị hắn ta nhìn trúng rồi. Suýt, nói nhỏ thôi. Hách Lam Nhân lúc anh về có chú ý đến điểm gì không? Tôi đoán tên béo đó sẽ không dừng lại đâu. Đương nhiên rồi, cho nên chúng ta mau chóng uống thuốc rồi rời khỏi nơi này. Độc tố đỏ, cồn, còn có cả thuốc chống nhiễm bệnh. Đừng nhìn nữa, ở đây còn có một bảo bối nữa, đó là súng bắn tỉa. Hách Lam Nhân anh lấy ở đâu vậy? Qua đây tôi nói với 2 người, đây là cơ mật 2 người không được nói với ai khác. Những vật tư này đều là của tôi lấy từ trong quần móc ra đấy, không tin 2 người có thể thử, chỗ này của tôi không những có vật tư mà còn có phản lực gia tốc xoáy nước Armstrong. Ngay lập tức Tiểu Lệ liền dạy dỗ cho anh một bài học, đúng là chết vì gái là cái chết tê tái, cái tội chọc người ta thì dáng mà chịu chứ sao? Tiểu Lệ được chưa? Sắp được rồi. Này, có phải lúc nãy anh nhìn trộm không? Tôi không thèm nha. Tiểu Lệ nhanh chóng giúp chị bôi thuốc rồi băng bó lại vết thương. Chị cố gắng nhịn đau một chút nhé. Ui ra đau. Bỗng nhiên lúc này cứ thứ gì đó như động đất xảy ra, Lam Nhân nhanh chóng dùng đồng thuật để quan sát. Là tà quỷ và tên béo, chúng muốn làm gì đây? Tà quỷ dựa vào sức mạnh sẵn có của nó làm nên những trận động đất dữ dội, vừa đi vừa hét to. Các lớp kính tòa nhà cũng vỡ vụn phần nào. Lúc này anh cũng không hiểu tà quỷ đây là muốn làm gì, chẳng lẽ là khẩu khí? Không, đúng là sóng âm, vị trí của chúng ta bị phát hiện rồi, bại lộ rồi. A con mịn nó, hét làm tai tao đau chết rồi. Muốn ép tao dùng tuyệt chiêu, trốn ở đó đúng không? Đậu móa, đi qua bắt chúng nó. Tà quỷ sau khi nghe lệnh liền chạy tới vị trí căn phòng đó.
Tiểu Lệ lúc này cũng chạy thoát thân ra ngoài nhưng bị tên béo và tà quỷ chặn lại. Ha ha, nhìn thấy em rồi người đẹp, em gái đừng chạy nữa, hê hê hê, để anh theo đuổi em đi. Nếu như anh đuổi được em thì em cho anh nhé. Tên béo ra lệnh cho tà quỷ bắt lấy cô ta. Tiểu Lệ nhỏ bé không thể thoát khỏi bàn tay ma quỷ của tà quỷ, liền hô cứu mạng. Cứu mạng, đừng dãy nữa, em có chạy nữa cũng không thoát khỏi âm sóng của tà quỷ đâu. Nhưng khi tà quỷ xòe tay ra thì lại không thấy Tiểu Lệ đâu. Tên béo liền tức giận hỏi người đâu, mỹ nhân em trốn đâu rồi? Ha ha, nhìn thấy em rồi, bảo bối, anh đến đây, sao lại chạy vào sòng bạc chứ? Vậy thì hết đường rồi, bảo bối của anh phải xem em muốn chơi trò gì với anh. Tên béo dùng thắt lưng dò đường tìm kiếm, vừa đi hắn vừa nói không ngừng, bảo bối em trốn đâu rồi? Bảo bối anh đến đây. Đột nhiên hắn bị một cái khăn nhỏ trùm lên mặt. Ha ha, em nghĩ thông rồi à? Vậy là đúng rồi, nhưng sao mùi này có chút lạ? Tên béo ngay lập tức bị chóng mặt. Lợi dụng cơ hội, Tiểu Lệ liền vả vào mặt hắn ta khiến hắn ta bay xa chục mét. Em sao sức mạnh của em lại mạnh như vậy? Còn nữa, giọng của em làm sao lại? Lúc này hắn mới chợt nhận ra là mình bị mắc bẫy. Chà, huynh mập không nhận ra tiểu đệ này sao? Ngươi chính là cái tên chạy khỏi đường hầm đó sao? Dô, xem ra thì ngươi cũng không ngu cho lắm. Tên béo vẫn tưởng mình mạnh, ra lệnh tà quỷ giết hắn cho ta. Tà quỷ theo lệnh liền giơ nắm đấm về phía Lam Nhân. Ha ha ha, ngươi chết đi. Lam Nhân lập tức cởi bộ đồ phía ngoài ra, bên trong anh mặc một chiếc váy ngủ màu hường. Ôi DM, xảy ra chuyện gì vậy? Lẽ nào thanh niên này yêu màu hồng thích sự giả dối à? Đệt, tà quỷ đây là phản ứng gì vậy? Lam Nhân tiếp tục sử dụng mỹ nhân kế làm cho tên béo cảm thấy thật ghê tởm. Làm ơn để cho hắn quỳ xuống đi. Tên béo lại ôm mặt cười, ha ha ha, bộ ngươi tưởng ai cũng khống chế tà quỷ được sao? Cái tên ngu ngốc nhà ngươi, đúng là nằm mơ. Ha ha ha. Vừa cười nhạo thì tên béo bị tà quỷ nhấc bổng lên quỳ vào quả sầu riêng sắt khiến máu dính đầy người hắn. Ôi đau, vẫn chưa xong đâu, thử cái này tiếp nào. Tiết mục đánh bằng roi, chờ chút, ngươi muốn làm cái gì? Không để hắn phải chờ lâu. Lam Nhân lập tức sử dụng roi quật liên tục vào bờ mông siêu to của lão béo. Hừ, đau chết đi được. Nhanh dừng tay. Sao vậy? Không phải ngươi thích chơi kiểu này sao? Ta thấy nhà của ngươi giấu không ít mấy cái thứ này đâu. Sao ngươi lại biết được? Nếu như ngươi muốn chơi, ta có thể tặng vợ và con gái của ta cho ngươi. Vợ và con gái, mấy người đó không phải là hàng tồn giả sao? Không phải ngươi lợi dụng tà quỷ để giết nam bá nữ, chiếm đất làm vua rồi ư? Nhưng mà ta cảm thấy thú vị là sao ngươi lại học được mệnh lệnh của tà quỷ? Do ta may mắn, trước tai nạn bộc phát tà quỷ chỉ là một tên bảo an của khu vực gần đó. Mùa đông năm ngoái, ta và lão Kim đến sòng bài để tìm thức ăn, không biết tại sao lúc đó ta rất muốn mặc cái bộ vest cao cấp đó, chính là muốn thử cảm giác của người có tiền là như thế nào. Kết quả lúc đó tình huống bất ngờ xảy ra, bọn ta gặp phải tà quỷ trong truyền thuyết, tôi còn tưởng rằng tôi chết chắc rồi, không ngờ rằng là tà quỷ thật sự tha cho tôi. Sau đó tôi phát hiện chỉ cần mặc bộ vest này thì tà quỷ sẽ không làm hại tôi, thậm chí chỉ cần ông làm động tác nào đó, tà quỷ sẽ làm theo ông, nghe theo lệnh của ông biết tại sao không? Tại sao? Lam Nhân đưa cho ông ta xem tấm ảnh của gia đình ông và bảo đây là đứa bé, là dáng vẻ trước khi biến dị của tà quỷ. Đúng vậy, bộ vest của bố cộng thêm động tác quen thuộc, nó đã coi ông là bố của nó, cho nên cậu có thể ra lệnh cho tà quỷ chính là vì trang điểm và mô phỏng động tác giống với mẹ của nó. Ông thấy sao? Lúc này tên béo liền dập đầu xin tha. Đại ca à, xin lỗi, tôi sẽ cải tà quy chính, cậu tha cho tôi đi, tôi trở về nhà sẽ thả những người phụ nữ kia ra. Lam Nhân nói tiếp, ông là người xấu hay người tốt tôi không quan tâm, nhưng ông không nên đáng chú ý lên người của phụ nữ, cho nên nếu như kiếp sau ông còn nhìn thấy tôi thì nhớ mà biết đường lui. Lão béo lấy từ trong người ra một lọ thuốc rồi đổ vào trong miệng, đang uống thì hắn bị Lam Nhân đấm cho một cái bay ra phía sau, nhưng có vẻ hắn vẫn chưa chết mà còn trở nên mạnh bạo hơn. Không phải là mày đắc ý quá sớm, cái quái, mày đây là lại sinh ra năng lực sao? Không ngờ rằng đến mặt thế vẫn còn có loại nước uống công năng này. Hê hê, tiểu huynh đệ mày rất tốt, nếu mày đã ép tao dùng đến thứ này, có điều đã dùng rồi, vậy thì hôm nay mày nhất định phải chết trong tay tao. Đến đi. Tên béo lao tới đánh một phen sống chết với anh, nhưng tên báo là nhân cơ hội này sẽ lấy mảnh áo sau lưng của Lam Nhân nhằm để khống chế tà quỷ. Phù, lão béo cười đắc ý. Mày bị lừa rồi. Cái gì? Mày giả vờ muốn chiến sống chết với tao nhưng mục đích lại muốn xé rách quần áo của tao lấy lại quyền khống chế tà quỷ. Không ngờ rằng loại nước uống này có thể trọng sinh lần nữa. Ngươi đoán đúng rồi, nhưng có vẻ là hơi muộn rồi thì phải. Tà quỷ lúc này cũng xuất hiện. Ha ha, làm đẹp lắm. À, tao vẫn chơi chưa đủ đâu. Nếu đã như vậy thì tao sẽ dọn sạch cả hai người chúng mày luôn. Mày, tà quỷ giết chết nó. Các bạn thấy hay like và đăng ký kênh giúp tiểu muội nha, để tiểu muội có động lực ra tiếp. Cảm ơn mọi người.